IBI 1 chấm điểm thế nào cho các đội hình ở meta hiện tại. Mỗi khi bước vào những bản cập nhật, cộng đồng kỳ thủ đều cần ít ngày để có thể làm quen cũng như thích nghi với meta mới. Và để giúp cho cộng đồng game thủ có thể dễ dàng leo răng hơn, IBI 1 mới đây đã hé lộ một số cái tên mà anh đánh giá là thuộc hạng S ở bản 13.15 bao gồm Renata Tiên Tri, Vander Tháo Găng, Heidinger Vệ Binh, Heidinger Tiên Tri, LeBlanc Sứ Giả. Tiếp đến là những đội hình thuộc bậc A bao gồm Alia Vũ Kiếm Sư, Nocturne TF Cực Tốc, Vi Cảnh Binh, Heidinger Hóa Chủ, Xuê Nổi Loạn, Lối Đi Riêng. Nhìn chung, đây đều được coi là những bài đấu tương đối quen thuộc và được đánh giá là hạng S trên nhiều website đấu trường chân lý quốc tế như OP. Cộng thêm những đánh giá có chuyên môn từ IBI 1 và Kham, cộng đồng game thủ hoàn toàn có thể lựa chọn một trong những bài đấu bên trên để leo răng trong bản cập nhật hiện tại. You